Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Chỉ cần cư dân mở cửa, mục tiêu của chúng tôi đã đạt được. Phương pháp này hoạt động tốt mọi lúc. Lần duy nhất tôi phạm sai lầm là khi nghĩ đến người mở cửa. Có vẻ lạnh, khăn choàng vẫn còn treo trên người. Tôi nhớ hôm đó là 6 giờ chiều. Tôi đến khu phố đã đóng cửa từ lâu rồi. Tôi không thể cho bạn biết khu vực cụ thể. Tôi chỉ có thể kể cho bạn câu chuyện đó. Tôi đã ngồi đợi ở 801 đó 3 ngày rồi. 2 người sống trong ngôi nhà này, một phụ nữ trẻ và cô con gái 5 tuổi. Mục tiêu của tôi lần này là bé gái 5 tuổi trong nhà. Vừa rồi, tôi thấy người phụ nữ trong nhà đi ra ngoài, bởi vì bên ngoài đang mưa. Người phụ nữ lấy ra một chiếc áo choàng mưa. Tôi biết thường là lúc này phụ nữ đều xuống lầu đổ rác. Nhân tiện còn đến phòng ở cổng lấy chuyển phát nhanh. Người con gái bị bỏ lại một mình trong nhà. Người phụ nữ từ đi ra ngoài đến trở về thông thường chỉ mất khoảng 5 phút. Cho nên thời gian còn lại cho tôi chỉ có 5 phút. Tôi lấy một con mèo con ra khỏi túi. Sau đó đặt con mèo ở cửa số 801. Đây là một con mèo rất thích kêu. Hơn nữa tiếng kêu giòn và mềm. Sử dụng nó để thu hút trẻ nhỏ mở cửa là hiệu quả nhất. Sau khi đặt con mèo, tôi sẽ trốn ở một bên cửa lặng lẽ chờ đợi. Ngay sau đó cánh cửa mở ra một khe hở. Tôi đã rất phấn khích, chuẩn bị hành động. Nhưng ngay lúc đó, tôi đột nhiên nhìn thấy từ dưới khe cửa lại đưa ra một cái tay. Đó là bàn tay của một người trưởng thành. Tiếp theo là một mái tóc dài. Người phụ nữ đầy máu bò ra từ khe cửa. Cho đến hôm nay, tôi vẫn không dám xem cái này. Bức ảnh đó được chụp trong lúc Quỳnh Quảng quá lo lắng. Nhưng tôi không dám đưa cho ông can. Người phụ nữ bò ra ngoài, một bên ngẩng đầu lên, nhìn chằm chằm vào tôi với một khuôn mặt xoắn và dữ dội. Lúc đó tôi sợ hãi liên tục lùi lại, không biết phải làm gì cả. Người phụ nữ cầu cứu tôi, nhưng tôi đã quá sợ hãi, không phản ứng kịp. Làm kẻ buôn người suốt nhiều năm, chưa gặp bao giờ. Chỉ mất khoảng 20 giây. Chắc chắn chưa đầy 1 phút nữa người phụ nữ sẽ không nhúc nhích. Đó là lúc tôi nhìn thấy con rèo sắc nhọn sau lưng người phụ nữ. Người phụ nữ chót trước mặt chính là nữ chủ nhân của 801. Lúc đó cả người tôi đều có chút bối rối. Không phải cô ta vừa ra ngoài vứt rác sao? Sao lại có thể đột nhiên chớt trong phòng? Nghĩ đến đây, đầu tôi đột nhiên đập thình thịch. Người đi ra ngoài trước đó được bọc trong một chiếc áo mưa. Tôi không nhìn rõ mặt. Vậy thì, người đó căn bản không phải là nữ chủ nhân của 801. Rất có thể là kẻ rớt chủ nhà. Tôi nhanh chóng bắt con mèo lại và bỏ vào túi. Sau đó chuẩn bị thu dọn đồ đạc và rời đi. Nhưng tôi vừa đi đến cầu thang, đột nhiên bị một giọng nói phía sau ngăn lại. Chú có thể đưa con đi cùng không? Tôi lập tức quay đầu lại. Có một cô bé đứng trước cửa phòng 801. Là con gái của nạn nhân. Cũng là mục tiêu của hành động này của tôi. Chú ơi, con sợ quá. Có thể đưa tôi đi cùng không? Bé gái nhìn xác mẹ trước mặt, mong cầu tôi giúp đỡ với những giọt nước mắt. Lúc đó tôi do dự một lát. Tôi đã đưa ra một quyết định mà tôi hối hận nhất trong đời. Tôi đưa cô bé đi rồi. Đêm đó, tôi bán cô ta đến một ngôi làng nhỏ hẻo lánh. Có một người đàn ông trung niên không con. Đó là người mua tôi đã liên hệ trước. Còn về con mèo nhỏ dễ thương kia cũng bị tôi bỏ lại trên núi. Tôi muốn con mèo làm bạn với cô bé. Lúc đó tôi nghĩ chuyện này hẳn là có thể kết thúc rồi. Nhưng những gì xảy ra sau đó, nó vượt xa trí tưởng tượng của tôi. Chắc là khoảng 4:30 sáng. Tôi đã trở về chỗ ở tạm thời của mình. Tôi vừa định đi ngủ sau khi tắm xong, đột nhiên nghe thấy ngoài cửa hình như có tiếng mèo kêu. Khoảnh khắc đó, cái lạnh buốt giá ập đến với tôi, bởi vì tiếng mèo kêu đó nghe rất quen thuộc, giống như con mèo tôi tặng cô bé hôm nay. Lúc đó tôi tưởng mình bị ảo giác. Tôi nín thở, đặt tai lên cửa và nghe. Đột nhiên tôi nghe thấy thêm 2 tiếng mèo kêu. Lần này tôi nghe rõ lắm. Đó chính là con mèo bị tôi vứt đi hôm nay. Chẳng lẽ con mèo kia tự chạy về rồi? Làm sao có thể, người mua đó cách đây hơn 100 km. Tôi đã để nó lại hơn 100 km. Trên núi, xa cực kỳ. Lúc đó tôi thực sự muốn mở cửa để xác nhận. Có thể là thói quen nghề nghiệp. Tôi sợ đây là ai đó đang dụ tôi mở cửa. Cho nên cuối cùng tôi không mở cửa. Sau một lúc, con mèo dừng lại. Nhưng dưới cùng của cánh cửa, có gì đó bị nhét qua khe cửa. Tôi lặng lẽ nhìn. Hóa ra đó là một bức ảnh.
Nội dung của bức ảnh là một người mặc đồ đen dắt một con mèo ở trước cửa một gia đình. Trên tay ôm đứa trẻ, có vẻ như vội vã chạy đi. Và trong khe cửa cạnh người mặc áo đen đó là xác phụ nữ đẫm máu nằm ở cửa. Tôi sửng sốt, bởi vì người áo đen trong ảnh là tôi. Cô bé trong vòng tay là cô gái vừa bị tôi bắt cóc cách đây không lâu. Mặt sau của bức ảnh, tôi đã viết 3 chữ cảm ơn bạn. Lúc đó tôi hoàn toàn bị đơ, không biết chuyện gì đang xảy ra. Sau này tôi mới biết, ngày hôm sau, thi thể phụ nữ đó nhanh chóng bị hàng xóm phát hiện. Ông Can nhanh chóng vào điều tra vụ án. Vụ án này lúc đó ở chỗ chúng tôi gây xôn xao không nhỏ, thậm chí còn đăng trên báo. Tôi vẫn nhớ tiêu đề lúc đó là người phụ nữ độc thân bị sát hại dã man bởi kẻ giết người. Hiện vẫn chưa xác định được tung tích của kẻ sát nhân. Trước tiên thu thập manh mối từ xã hội. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Chơi game ai cũng biết, mắng tùy tiện, đồng đội có thể chết. Hôm đó tôi mắng một đồng đội. Đây là vòng kết nối bạn bè của hắn. Tối ngày mùng 1 tháng 9 năm 2024 đánh game thua rồi. Tranh cãi với một kẻ. Tôi muốn rớt anh ta. Ngày mùng 2 tháng 9 năm 2024. Muốn rớt hắn. Muốn rớt hắn. Ngày mùng 5 tháng 9 năm 2024. Rớt hắn đi. Rớt hắn đi. Rớt hắn đi. Rớt hắn đi. Rớt hắn. Ngày mùng 10 tháng 9 năm 2024. Tôi tìm thấy hắn rồi. Ngày 11 tháng 9 năm 2024. Thành phố Trường Sa, tỉnh Hồ Nam. Không được chạy. Tôi sẽ rớt hắn. Tôi nhìn chằm chằm vào màn hình điện thoại. Mồ hôi lạnh vô thức chảy. Sao hắn biết tôi sống ở đâu? Đây là vấn đề. Một vài ngày trước trong bảng xếp hạng của trò chơi, đội của tôi đã thua trận đấu. Vòng đầu đó là vòng loại của tôi. Sau khi thua cuộc tâm trạng tự nhiên không tốt. Vì vậy, tất cả nghĩ các loại chế nhạo. Lúc đó tôi nghĩ thua trận. Nguyên nhân chủ yếu là do hắn, nhưng hắn cũng không chịu thua kém. Vì vậy, chúng tôi đã có một bữa ăn chay dài 20 phút. Càng mắng càng tức giận. Cuối cùng, mắng trong trò chơi không tiện, còn thêm Uy chắc tiếp tục mắng. Nhưng sau đó tôi cũng không chú ý nhiều đến chuyện này nữa. Cho đến hôm nay mở vòng kết nối bạn bè, người này thực sự làm tôi sợ. Tôi đã xem kỹ vòng kết nối bạn bè của người này. Vòng kết nối bạn bè trước ngày mồng 1 đều bình thường, ghi lại tất cả cuộc sống hàng ngày của anh ấy. Bắt đầu từ ngày mồng 1. Cập nhật đúng giờ lúc 1 giờ sáng mỗi ngày. Nhân tiện, thời gian bây giờ là ngày 12, nhưng 1 giờ sáng đã qua rồi. Anh ấy không cập nhật vòng kết nối bạn bè. Tôi đoán anh ta chỉ đùa thôi. Chỉ vì một trò chơi mà rớt người. Không thể nghĩ về nó, nhưng vừa rồi tôi đứng dậy đi rửa mặt chuẩn bị đi ngủ. Cửa đột nhiên bị gõ mạnh. Không biết các bạn đã từng có trải nghiệm này chưa? Thì ra khi người ta cực kỳ sợ hãi, chân thật sự sẽ mềm. Tôi chỉ cần đứng lên cũng mất rất nhiều công sức. Tôi đi đến mắt mèo sau cánh cửa, cẩn thận nhìn ra ngoài. Nhưng ngoài cửa hoàn toàn tối đen. Không có gì. Tôi vô thức kiểm tra điện thoại. Khoảnh khắc đó bất ngờ phát hiện vòng kết nối bạn bè của người đó lại được cập nhật rồi. Ngày 12 tháng 9 năm 2024, lần này không có chữ. Đó là một bức ảnh rất ma quái. Tin rằng bất kỳ ai trong số các bạn trải qua cảnh tượng như vậy đều sẽ điên cuồng. Lúc đó không biết tại sao, tôi luôn cảm thấy tôi có thể ngửi thấy mùi máu không thể giải thích được. Cho nên lúc đó tôi cũng không nghĩ nhiều. Tôi trực tiếp gọi 110 báo ông Can. Ông Can nói với tôi, họ sẽ mất 10 phút để đến chỗ tôi. Cho nên thời gian đó, tôi thực sự cảm thấy rất đau khổ. Trong lúc đó, hàng xóm bên cạnh đến gõ cửa một lần, nói ốc vít cửa nhà hắn bị lỏng. Tôi có loại ốc vít đó không? Nữ hàng xóm này rất đẹp, sống bên cạnh tôi nhiều năm rồi, cho nên lúc đó tôi cũng không nghĩ nhiều. Tôi mở cửa và cho cô ta mượn, nhưng thật kỳ lạ, tôi lại ngửi thấy mùi máu càng nồng hơn. Không lâu sau đó, ông Can đến. Họ lịch sự hỏi về tình hình chuyện này. Lúc đó tôi lập tức nói cái đó, vòng tròn bạn bè của kẻ tâm thần cho ông Can xem. Tôi mới phát hiện ra, người đó không biết khi nào xóa hết vòng kết nối bạn bè rồi, vì không có bằng chứng. Ông Can hỏi một chút rồi về. Cả đêm đó tôi hầu như không nghỉ ngơi. Sáng sớm hôm sau, người chuyển phát nhanh đã gửi một chuyển phát nhanh. Bên trong gói hàng là một cái hộp, đóng gói nghiêm ngặt. Trong hộp là một bức ảnh. Trên ảnh có một người không có ngũ quan. Hình người đó gửi với hình ảnh đăng mạng giống hệt nhau. Mặt sau của hình ảnh, trên đó chỉ có 4 chữ, sắp chết rồi. Cho nên sau đó tôi lại gọi ông Can. Lần này ông Can cuối cùng cũng nghe vụ án. Họ rất coi trọng tình hình của tôi, nhưng vì không thể xác nhận
ai gửi chuyển phát nhanh này. Tôi nói người trong vòng bạn bè kỳ lạ trước đây, cho nên họ cũng chỉ có thể kiểm tra từ nguồn chuyển phát nhanh. Khoảng 1 tuần sau, vụ án cuối cùng cũng có tiến triển, nhưng lần này ông Can không gọi cho tôi. Họ mời tôi đến đồn ông Can. Tôi đã ở trong phòng khoảng 2 giờ. Tôi không biết đó là phòng thẩm vấn, chỉ là một phòng khách bình thường. Dù sao, cuối cùng có 2 ông Can bước vào. Họ nói với tôi, họ xác nhận theo định hướng và nhiệm vụ đã tìm thấy người chuyển phát nhanh gửi đi rồi. Nhưng người đó vào ngày 12, vì lý do thể chất, đã chốt rồi. Cụ thể vì sao họ không cho tôi biết. Họ hỏi rất nhiều chi tiết, có lẽ cũng là để loại trừ sự nghi ngờ của tôi. Tôi đèn tất cả những gì tôi biết, tất cả đều nói ra. Có thể là nghĩ tôi không có nghi ngờ, hoặc không có bất kỳ chuyển động nào. Cuối cùng cũng tự nhiên thả tôi đi. Dù sao thì chuyện này cũng kết thúc như vậy rồi. Người đó không bao giờ gửi vòng kết nối bạn bè nữa. Sau đó khoảng 2 tháng trôi qua, có một vụ giết người trong tòa nhà này. Cô hàng xóm kế bên không biết bị ai làm tổn thương, nghe nói hình như là do vướng mắc tình cảm. Vì quá gần hiện trường vụ án, tôi đã chuyển nhà. Kể từ đó, tôi chơi game không dám mở rộng nữa. Dù sao thì chơi game chỉ để giải trí thôi.